TikTok Shop của mình là mấy hôm nay là cũng nhảy được 13 đơn hàng rồi. Và cái doanh thu là được 2,9 triệu đấy cả nhà. Tổng doanh thu là được 2,9 triệu. Trong này thì là tính ra thì là mình cũng trừ ngang, trừ các thứ đi thì là mình lời được tầm khoảng là 700. Các cụ cũng bảo rồi, cho đi là còn mãi. Thì là cái số tiền là mình sẽ trích ra một phần để mang đi làm từ thiện, cũng như là để giúp đỡ những cái hoàn cảnh khó khăn mà người ta không có nơi nương tựa này, không có khả năng kiếm tiền này, hoặc là những hoàn cảnh mồ côi chẳng hạn. Từ trước đến giờ mình làm ra được tiền thì là mình đi đâu mình cũng hay từ thiện. Trong hôm nay thì là mình sẽ đi thăm cái bà cụ mà bị điếc, bị mù á. Hôm trước mình có đi thăm